Trong buổi phỏng vấn này, bà Matilda buộc phải ghi chú liên tục. Errol đưa ra quá nhiều ngày tháng, tên gọi và sự kiện mà bà không thể nào nhớ nổi nếu không viết lại. Nhưng chính việc ghi chép lại khiến bà Matilda liên tục bị phân tâm. Nhiều lần bà phải xin Errol nhắc lại vì đã lỡ mất dòng suy nghĩ của cô. Errol vẫn duy trì liên lạc thần giao cách cảm với sĩ quan truyền thông trên tàu vũ trụ đang đóng tại vành đai tiểu hành tinh. Toàn bộ thông tin dưới đây đều được truyền về từ hồ sơ dữ liệu của The Domain. Và những gì Errol tiết lộ khiến lịch sử trái đất trở nên kỳ dị đến mức khó tin. Lịch sử thực sự của trái đất gần như vô nghĩa. Nó đầy những lỗ hổng khổng lồ. Vô số thông tin quan trọng đã bị thất lạc, biến mất hoặc bị xóa sạch. Những di tích và thần thoại bị nhồi nhét lung tung, không theo bất kỳ trình tự nào. Bản chất dễ thay đổi của hành tinh này: động đất, núi lửa, lũ lụt, dịch chuyển cực, liên tục nhấn chìm, nghiền nát và che giấu bằng chứng vật lý theo chu kỳ. Thêm vào đó là sự thôi miên, định hướng sau thôi miên, các nền văn minh giả tạo và sự thao túng bí mật của đế chế cũ, khiến việc tái tạo lịch sử thực sự gần như bất khả thi. Dù thông minh đến đâu, các nhà nghiên cứu cũng chỉ mãi mãi loay hoay trong đống giả thuyết không có kết luận và bí ẩn vĩnh viễn. Nhưng The Domain không bị ảnh hưởng bởi những nhiễu loạn đó. Họ có ký ức dài hạn, sự trường tồn và góc nhìn khách quan. Vì vậy, Errol bắt đầu đưa ra những mốc thời gian quan trọng mà sách giáo khoa trái đất chưa bao giờ nhắc đến. Errol không phải là nhà sử học, cô chỉ là sĩ quan, phi công và kỹ sư của The Domain. Toàn bộ những gì cô sắp nói đều được truyền về từ hồ sơ dữ liệu của The Domain thông qua sĩ quan liên lạc. Sau khi The Domain đổ bộ và chiếm được hành tinh trụ sở của đế chế cũ, họ đã thu thập và lưu trữ rất nhiều thông tin. Từ đó, lực lượng viễn chinh The Domain liên tục theo dõi tiến trình phát triển của trái đất. Dù The Domain không thực sự quan tâm đến hành tinh này hay những ESP đang bị nhốt ở đây, họ vẫn thỉnh thoảng can thiệp. Mục đích duy nhất là bảo vệ tài nguyên, đảm bảo trái đất không bị hủy hoại hoàn toàn, vì điều đó phục vụ kế hoạch mở rộng lâu dài của họ. Những mốc thời gian dưới đây chính là những gì Errol có thể truy cập được từ hệ thống dữ liệu đó, và chúng sẽ khiến chúng ta phải nhìn lại toàn bộ lịch sử loài người. 280.000 năm trước công nguyên, đế chế cũ chính thức được thành lập. Trụ sở chính của họ nằm gần một trong những ngôi sao thuộc đuôi của chòm sao Bắt Đẩu trong ngân hà. Trước đó, lực lượng xâm lược của đế chế cũ đã dùng vũ khí hạt nhân để chinh phục toàn bộ khu vực này. Sau khi phóng xạ lắng xuống và quá trình dọn dẹp, phục hồi hoàn tất, họ bắt đầu tiếp nhận hàng loạt thực thể từ các thiên hà khác đến định cư và xây dựng xã hội. Xã hội đó tồn tại trong khoảng 10.000 năm, cho đến khi bị The Domain thay thế. Điều đáng chú ý là nền văn minh hiện đại của chúng ta ngày nay, từ hình dáng máy bay, tàu hỏa, tàu thủy, xe cứu hỏa, ô tô, cho đến kiến trúc được gọi là hiện đại hay tương lai, đều đang mô phỏng thiết kế của các thành phố lớn thuộc đế chế cũ. Wow! Nói cách khác, những gì chúng ta nghĩ là thành tựu của loài người, thực chất chỉ là bản sao mờ nhạt của một nền văn minh đã sụp đổ từ rất lâu trước đó. 75.000 năm trước công nguyên, hồ sơ của The Domain gần như không có thông tin chi tiết về hai nền văn minh cổ đại trên trái đất, Atlantis và Lemuria, còn gọi là Lemur. Chỉ biết rằng chúng từng cùng tồn tại trên hành tinh này gần như cùng một thời điểm. Cả hai nền văn minh đều được thành lập bởi những người tị nạn từ các nền văn hóa opera không gian điện tử. Họ chạy trốn khỏi hệ hành tinh bản địa để thoát khỏi đàn áp chính trị hoặc tôn giáo. The Domain biết rằng đế chế cũ có một sắc lệnh lâu đời cấm chiếm đóng trái phép các hành tinh. Vì vậy, rất có thể sự sụp đổ của Atlantis và Lemuria là do lực lượng cảnh sát hoặc quân đội của đế chế cũ truy đuổi và tiêu diệt họ như tội phạm. Một khả năng khác và có vẻ hợp lý hơn là thảm họa núi lửa khổng lồ dưới lòng biển ở khu vực hồ Toba, Sumatra và núi Krakatoa, Java đã nhấn chìm Lemuria. Khối lượng đá nóng chảy phun trào quá lớn đến mức tạo thành khoảng chân không dưới lớp vỏ trái đất, khiến những vùng đất rộng lớn sụt xuống dưới đại dương. Các lục địa của cả hai nền văn minh bị phủ kín bởi vật chất núi lửa rồi bị nhấn chìm hoàn toàn. Hầu như không còn lại bằng chứng vật lý nào. Chỉ còn truyền thuyết về trận đại hồng thủy xuất hiện trong hầu hết mọi nền văn hóa trên trái đất, cùng với những người sống sót, chính là tổ tiên xa xưa nhất của người Trung Quốc và các chủng tộc phương Đông. Châu Úc và các vùng biển phía Bắc từng là trung tâm của nền văn minh Lemuria.
Cả Atlantis và Lemuria đều sở hữu tàu bay, thiết bị điện tử và công nghệ tương đương với nền văn hóa opera không gian. Vụ phun trào núi lửa khổng lồ đó không chỉ nhấn chìm lục địa mà còn phun vào tầng bình lưu một lượng khí độc khổng lồ, gây ra mưa axit kéo dài 40 ngày 40 đêm, đồng thời phản xạ bức xạ mặt trời trở lại vũ trụ, khiến nhiệt độ toàn cầu giảm mạnh. Kết quả là kỷ băng hà kéo dài hàng nghìn năm, hàng loạt loài sinh vật tuyệt chủng. Đến nay, câu chuyện về Atlantis và Lemuria vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất của nhân loại. Hàng nghìn cuốn sách, phim tài liệu và nghiên cứu vẫn đang cố tìm kiếm dấu vết của chúng dưới đáy đại dương hoặc trong các truyền thuyết cổ. Theo góc nhìn của Aero, lý do chúng ta gần như không tìm thấy bằng chứng rõ ràng chính là vì chúng đã bị nhấn chìm hoàn toàn bởi thảm họa tự nhiên cực lớn, kết hợp với việc đế chế cũ cố tình xóa sạch mọi dấu vết. Còn về trận đại hồng thủy xuất hiện trong hầu hết các nền văn hóa, kinh thánh, sử thi Sumer, truyền thuyết Trung Quốc, Ấn Độ, Maya thì sao? Đó không phải trùng hợp ngẫu nhiên, đó là ký ức tập thể còn sót lại của một thảm họa toàn cầu thực sự từng xảy ra. Trái đất vốn không phải hành tinh lý tưởng để sống lâu dài. Trọng lực nặng, bầu khí quyển dày đặc, lũ lụt, động đất, núi lửa, dịch chuyển cực, lục địa trôi dạt, thiên thạch gia đập, khí hậu thay đổi liên tục. Không một nền văn minh tinh hoa nào lại muốn xây dựng sự nghiệp lâu dài trên một hành tinh đầy rẫy thảm họa như thế. Thêm vào đó, đôi khi thảm họa còn do chính Isbi gây ra. Hơn 70 triệu năm trước, một cuộc chiến tranh liên thiên hà đã dùng vũ khí hạt nhân bắn phá trái đất, nhiều mặt trăng và nhiều hành tinh lân cận, dẫn đến sự tuyệt chủng của khủng long. Bụi phóng xạ từ những vụ nổ hạt nhân đó cũng gây ra hiệu ứng tương tự như những vụ phun trào núi lửa khổng lồ. Từ sau sự kiện đó, hầu hết các hành tinh trong khu vực này của ngân hà đều trở thành sa mạc hoang tàn, không còn khả năng định cư. Thêm nữa, trái đất chỉ là một tiểu hành tinh nằm ở vành đai ngoài cùng của thiên hà. Nó bị cô lập hoàn toàn, cách xa mọi trung tâm văn minh quan trọng gần lõi ngân hà. Chính vì những lý do này, trong mắt các nền văn minh tiên tiến, trái đất chỉ phù hợp với hai mục đích. Một là làm sở thú hoặc vườn thực vật. Hai là, như hiện tại, làm nhà tù. Không gì hơn thế cả.